Chuối ăn táo và cái kết có hậu đây anh em ơi. Một bạn khách nước ngoài ôm em MacBook M3 qua OSC. Have Type-C not working. Check nhanh, ôi giời ơi, cổng Type-C thì hoen gì, chọc mạch lặng. Báo thay cổng, bạn ấy lắc đầu. Bạn ấy nói, Apple say, phải báo thay cả main trên 20 triệu cơ. Chúng tôi cười nhẹ chuyện nhỏ với con thỏ, giải thích vẫn chưa tin. Đòi thay một cổng trước đã, nhưng mà thôi, từ từ. Và rồi, ok, chúng tôi thay cổng, test done. Bạn khách nói ôi trời. Còn anh em thì biết rồi đấy, MacBook, laptop, Surface độ khó, cứ OSC là hồi sinh.